Mời các bạn lắng nghe chương trình Vẽ kể chuyện, chuyên mục Chuyện xưa tích cũ. Những truyền thuyết dân gian gây ám ảnh ở Việt Nam. Ma nữ tóc dài. Cái răng cái tóc là gốc con người, nhưng không phải trong hoàn cảnh nào câu nói này cũng đúng, nhất là khi cái tóc đã trở thành nỗi ám ảnh kinh hoàng. Chuyện xưa kể rằng có một người đàn ông vai 5 tấc rộng, thân 10 thước cao, làm quan trong triều. Ông là một người cực kỳ có tài, nhất là tài xỉu và tứ sắc, lại còn tham nhũng, chuyên nhận xỉ và lẻ các loại lễ vật, nên bị cách chức đuổi ra khỏi kinh thành, đày tới một vùng kinh tế mới. Tại đây, gia đình ông phải làm lụng vất vả để khai khẩn đất đai. Bàn tay ta làm nên tất cả, có sức người sỏi đá vẫn còn nguyên. Cực khổ vất vả là thế, nhưng ông cứ chứng nào tật nấy, sảnh ra là lẻn đi xì dách mấy hôm mới về. Bà vợ cùng 2 người con ở nhà trông ngóng, lại nơi rừng thiêng nước độc, thạch xanh thì ít, lý thông thì nhiều, nên bà bị kẻ ác tác động vật lý và bỏ mạng chung với đứa con đầu. Bấy giờ người chồng về thì đã quá muộn. Ông vô cùng đau khổ vì thương vợ, nên ông lấy vợ mới. Bà vợ mới này chẳng khác chi mẹ ghẻ tấm đầu thai, dì lọ lem chuyển thế. Bà không chỉ đối xử tệ với con riêng của chồng, mà còn tìm cách tiễn nó về miền cực nhọc. Linh hồn bà vợ oán khí cao, không đi đầu thai được, nên cứ lợn vợn, nhìn thấy con bị sát hại thì càng thêm đau đớn. Một đêm, bà mẹ kế và chồng đang say ngủ, thì nghe có tiếng hát ru con vọng về ai oán. Ơi, gió đưa cây cải về trời, buồn đời thì lấy áp tô màu ra tô. Áp tô màu số Collatham, tô màu theo số miễn phí, rèn luyện sự tinh mắt và trí thông minh. Hai vợ chồng sợ hãi đi ra thắp đèn soi, thì thấy trong ánh sáng lờ mờ có một người đàn bà mái tóc dài ngồi vắt vẹo trên đọt cây dừa. Tóc cô ta rũ xuống tận mặt đất và óng ả như tơ. Bàn tay đang ôm vào lòng như thể ru con và nở một nụ cười bí ẩn. Bà vợ kế hét lên hoảng sợ, quay đầu bỏ chạy, nhưng do tối quá nên bà trượt vỏ chuối té dập xương bánh chè lật xuống xỉu ngang. Ông chồng thấy vậy rút cái rựa ngay đống củi và bắt đầu chặt tóc. Mái tóc rớt phịch xuống nền đất và con ma rú lên. Cái gì vậy em ơi? Nhưng ngay sau đó nó lấy lại bình tĩnh và tóc lại tiếp tục dài ra, rũ xuống dưới đất. Ông ta lại tiếp tục cắt, nhưng càng cắt nó lại càng dài hơn. Rồi sau đó nó quấn lên đầu lên cổ ông. Ông chồng hoảng loạn, quơ cây rìu loạn xạ khắp nơi. Một tiếng hét thất thanh nữa vang lên. Cây rìu rơi xuống, nhuốm đầy máu. Hôm sau, người ta tìm thấy ông chồng nằm bất động dưới gốc cây, mắt trợn ngược, cổ có một vết thương do ông ta tự chém trúng. Bà vợ lẽ thì trở nên lẩn thận, đi ra đi vào, cứ luôn miệng nói những câu vô cùng ngớ ngẩn. Ma tóc dài lắm. Kể từ đó, thỉnh thoảng người ta lại thấy bên bờ sông có một con ma nữ dùng tóc làm võng ngồi hát ru trên cây. Quá sợ hãi, người dân bèn truyền tai nhau đêm đến chớ đi ra ngoài, nhất là đám trẻ trâu. Nếu ở nhà buồn quá thì có thể ngồi trong nhà lấy áp tô màu số Collatham ra mà tô. Áp tô màu số Collatham, tô màu theo số miễn phí, rèn luyện sự tinh mắt và trí thông minh. Tô xong có thể cài đặt làm hình nền, ký tên gửi tặng crush của mình. Đặc biệt là nhiều tranh còn có nhạc vừa tô vừa chiêu chiêu, hết sảy con bà bảy luôn. Ngoài ra thì Collatham còn có một hành trình sắc màu giúp các bạn có thể khám phá các địa danh nổi tiếng ở khắp nơi trên thế giới. Sau mỗi lần hoàn thành xong một bức tranh, các bạn sẽ được lên level và đi du lịch đến một địa điểm mới trên bản đồ. Tải app tại CH Play hoặc App Store và hãy đánh giá 5 sao để ủng hộ nhà phát hành nhé. Chuyện con ma báo thù. Ân đền oán trả vốn là một câu chuyện không hồi kết, nhất là với những ai tin vào quả táo nhãn lồng. Xưa, ở thành Gia Định, có một anh thanh niên lực điền, sinh ra trong gia đình nghèo túng nên rất cực khổ vất vả. Anh thầm crush cô gái hàng xóm, nhưng lại bị cha mẹ cô này coi thường, không cho gặp gỡ. Bí quá, một lần anh ta mon men qua,
định nắm tay cô gái cho đã cái nư thì bị cô tát cho không trượt phát nào. Chán nản thất vọng và quê một cục, anh ta trút giận lên nhạc phụ đại nhân hụt rồi bỏ trốn. Từ đó trở nên rượu chè bê bết, không lo làm ăn, cha mẹ thì từ, hàng xóm thì khinh. Tầm này thì vui vẻ gì nổi, trầm cảm lên. Anh ta chán nản và quyết định đổi sang nghề ăn cướp. Có vẻ như anh ta rất tài năng trong lĩnh vực này nên càng làm càng phát triển, lên đến hàng đại ca, hét ra lửa, mửa ra khói, giang hồ đều phải khiếp sợ. Nhưng sau vì vừa cướp vừa giết nên anh ta bị bắt và kết án tử hình. Biết tên quan tham lam, anh ta mới nhờ đàn em chạy vậy kiếm tiền đút lót để được tha tội chết. Tên quan án họ Đặng vốn là kẻ chính nhân quân tử, với nghề tay trái là lật bánh tráng, nên nhận tiền rồi mà vẫn xử anh ta tỏi, rồi sau đó bỏ về kinh đô. Anh ta mất mà ấm ức trong lòng, oán khí tích tụ, không đầu thai được. Hiện hồn lên giúp một anh học trò trong Nam đi thi, hì hục suốt dọc đường, hồn ma và người cùng lội suối trèo đèo, sánh bước bên nhau rất là đam mỹ. Đấy là tôi nghĩ chứ không phải chuyện này. Và nhờ hồn ma giúp đỡ, anh học trò thi đỗ đạt, tìm đến nhà quan họ Đặng để báo thù thay, ép tên quan tán gia bại sản, trở nên điên loạn, chạy chữa khắp nơi không khỏi, thậm chí còn hại chính vợ con mình và bị cách chức đầy đi xa. Bấy giờ tên cướp mới hiện hồn ra, chỉ thẳng mặt tên quan mà nói: Hết hồn chưa bà già? Tiết mục Lên đoạn đầu đài. Chào mừng các bạn đã đến với tiết mục Lên đoạn đầu đài của chúng ta ngày hôm nay. Và lần trở lại này, Tiên xin được bóc phốt một số bạn đã comment cực kỳ nguy hiểm. Đầu tiên đó là bạn Ca Thị Ngọc Châu. Chị đừng bóc phốt em nha, video chị em xem không có sợ. Tức ghê luôn, không hề sợ nha mọi người, mà còn cười đau bụng luôn. Cho em một slot đầu tiên lên đoạn đầu đài, ban cho một dải lụa trắng. Rồi muốn làm gì thì làm, cột tóc thắt nơ hay là quàng khăn đỏ gì đó tùy em. Bạn Lam Ume Kai Sim, cái tên thực sự rất là hack não luôn. Chị ơi, em tưởng là ghê lắm. Coi hết cười đau bụng, cười té ghế đập đầu ra đằng sau, ngồi dậy coi tiếp. Em ơi, cái siêu năng lực này của em ở đâu ra vậy? Em coi quay lại đằng sau lưng xem mình có cái bóng không nha. Rồi tiếp tục là bạn fan cuồng bé Dora 3 chấm, chắc là Doraemon đó mọi người. Nobita ơi, cho mình xin phép cười vào mặt cậu một cái nha. Cậu ngốc quá đi à. Em nghe chị kể chuyện mới đầu tưởng đâu hài lắm, ai ngờ không có hài, mà làm em cười lên máu não luôn, té ghế luôn, tét háng luôn, xịt siro luôn, phải vô bệnh viện điều trị. Bác sĩ phải làm máu lên não rồi trở về vị trí cũ. Rồi ông lại nâng em lên ghế rồi ngồi lại, xong cái ông khâu háng lại cho em. Vừa khâu xong ông cắt chỉ liền luôn, rồi ông xem coi hồi nãy em xịt siro chỗ nào để ông đổ vô lại chỗ đó. Xong xuôi cái ông kêu em về nhà xem clip bóc phốt của kênh Vẽ Kể Chuyện. Cái ông bác sĩ mới điện cho chị kêu chị nhớ phốt comment này của em lên clip sau đấy, nên chị nhớ nha chị. Hết. Gia đình chúng tôi vô cùng thương tiếc báo tin admin Thủy Tiên của kênh Vẽ Kể Chuyện đã ná thở sau khi đọc xong bình luận này. Ok, tiếp theo là bạn Thị Yến Nhi Phạm. Chị ơi, thật luôn á, video của chị là cười sặc sụa, đi đâu nghe giọng chị là cười từ sáng đến trưa, từ trưa đến chiều, từ chiều đến tối, cười từ kiếp này sang kiếp sau chắc vẫn cười quá đi thôi, đi like sub cho chị, không lại cho lên khúc đầu đài thôi, rất duyên luôn. Rồi em đã lên rồi, chúc mừng em. Bạn Tiểu Phong có nói là chị ơi, ngoài kênh Vẽ Kể Chuyện này ra thì chị còn làm thêm kênh nào không à? Ok, chị xin trả lời với lại Tiểu Phong là ngoài kênh Vẽ Kể Chuyện trên YouTube thì Tiên còn có kênh TikTok Vẽ Kể Chuyện nè, và một fanpage ở trên Facebook cũng mang tên là Vẽ Kể Chuyện Thủy Tiên. Mọi người có thể vào đó share, like, comment và cho Tiên một follow nhé. Thank you mọi người. Tiếp tục là anh Nông Dân TV. Ôi chà, chuyện của mình bây giờ anh Nông Dân cũng nghe rồi. Chị ơi, ai nói chị kể chuyện hài? Em thấy chị kể chuyện rùng rợn khiến em đăng xuất khỏi trái đất luôn. Thành kính Vân Ưu cùng gia quyến. Nhưng mà thôi em ơi, đừng đăng xuất nữa, trở về trái đất dùng chị, để bữa sau còn like, comment, share dùng chị nữa nha. Bạn Gian Cẩm, video của chị hay mà khi chúng ta chỉ kể chuyện hài mà còn bị dồn vào đường kể chuyện kinh dị và cái kết nhớ phốt em. Ủa alo ạ. Thì ra là đọc xong chị cũng không hiểu cho lắm á, nhưng mà chị vẫn phốt em vì em xứng đáng. Rồi bạn Candy Meister, Thủy Tiên Vẽ Kể Chuyện đọc tiếng Anh mãi đỉnh. Dù chị kể chuyện lồng thêm yếu tố hài hước nhưng ban đêm xem video cũng rén dữ lắm nha, nên em xem ban ngày không à. Hèn chi ban đêm tôi vlog quá trời mọi người ơi. Nhờ có yếu tố tấu hài mà em dám coi hết video. Ok, coi ban đêm hay ban ngày cũng đều được, miễn là luôn theo dõi kênh là được. Bạn Anh Lý có câu hỏi là: thế có phải anh bán dầu và anh bán ếch là câu chuyện bia đia đầu tiên của Việt Nam không? À em ơi, cái đó là câu chuyện đam mỹ do bà Tiên vẽ dựng chuyện, bà kể, chứ còn trong lịch sử thì không có nha. Bạn Nguyễn Thị Lành 8C, chị ơi cho em lên đoạn đầu đài nghe. Không thấy ai mà có cái thú vui vậy luôn, nó lạ lùng. Yên ổn không muốn lên đoạn đầu đài, không cho là buồn, phải like và đăng ký mất thôi. Hi hi, trời biết vậy nãy giờ tôi không cho lên đâu trời. Rồi bạn Linh Phạm nè,
Chị ơi, em cũng muốn được phốt nữa. Hôm bữa xem video của chị lúc nửa đêm mà cười to quá. Má vô má quánh cho em. Em có thể gửi đến má một lời xin lỗi chân thành từ đáy lòng chị hay không? Bạn Nhi Nguyễn. Trời ơi, bạn em nó xem video của chị nó cười gắt Trinh. Bắt đền chị mua thuốc hồi Trinh cho nó chị ơi. Mong phốt nó lên đoạn đầu đài dùm em nha chị, cho nó bớt lại luôn. Tôi không thể nào tin được là ngoài cái việc tôi kể chuyện cho mọi người giải trí, nó còn có tác dụng khiến mọi người phải mua thuốc hồi Trinh. Trời ghê chưa? Ghê chưa? Yumi Chan, em thích coi video chị, em coi đang uống trà sữa mà em sặc chân châu, bắt đền chị đó, tin em đi, mong chị phốt. Tôi quá khổ mà, cái gì cũng bắt đền tôi. Nghe tôi kể chuyện rách cái mặt nạ cũng bắt đền tôi, rồi rách Trinh cũng bắt tôi phải đền thuốc hồi Trinh. Rồi cái bà người chơi hệ tâm linh nữa nè, bà kêu tôi là chuyện không dành cho người có thai là đúng rồi, tại nghe xong người ta phọt con ra chứ chả đùa. Tôi quá khổ luôn. Thôi ok, hôm nay thực sự Tiên rất là muốn đưa nhiều bạn hơn nữa lên đoạn đầu đài. Tiếc là thời lượng của chúng ta có giới hạn, nên là Tiên sẽ hẹn mọi người vào video tiếp theo. Chúng ta lại tiếp tục đưa nhau lên đoạn đầu đài nhé. Chúc mọi người có một buổi tối, buổi sáng, buổi trưa, buổi chiều thật vui khi nghe kênh Vẽ Kể Chuyện này nhé. Nếu thấy hay và thích video này thì hãy like, subscribe cho Tiên nhé, để đón chờ những video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.